sing too high. I can. I used to sing better. Now I think my voice low. I can sing this Chinese opera. I love Chinese opera very much. No, it's really like that. Oh, many chi. Không có nghe sao? Chinese opera, I sing like that. No, I can sing very well. Just you guys make me so shy. I can't. Hát bội. Không hiểu vậy. Okay. We are just making fun, you know. We are not intending to sell the CD or anything. Otherwise, we sing like this, oh man. Yeah. Yeah, when I learned, the teacher also told me about this and that, and the lung, don't sing with the lung, sing with the stomach, because the lung, you sing with the lung, you make kaput. And she also tell me that my chest is too flat to sing opera. It doesn't matter. Your voice sounds amazing. Just too low. Yeah. No, it's beautiful. Low voice. It's beautiful. Thank you. Yeah. They think so. In Vietnam, they say mẹ hát con khen hay á. Meaning. The mother sings and the children clap. À, nếu mà nghiêm túc mà hát thì ok cũng được. Tại bây giờ mình vẫn chơi mà. Sư phụ ca vọng cổ cũng hay lắm. Vẫn hát vẫn chơi mà. Không phải chuyên nghiệp vậy. Hát hay mà đâu có kiếm tiền được đâu. Tại vì mẹ hát con khen hay thôi. Bên ngoài không ai biết. Giọng sư phụ thấm vô lòng người. Thống. Con biết bà nào nữa mà hùng hùng rồi cái hát chơi cho vui. Con gái em bé quen. Con gái Việt Nam, ôi trời, thật thảm thiết quá. Dạ, đúng. Hôm trước cái bài hôm mình hát về cánh lúa gì đó. Không phải, cái bài khác, bài khác. Em đi qua chiếc đò. Thôi nào, bài khác, bài khác. Hôm trước mình hát nhau ơ, mèo lý lâu mà. Cũng cái kiểu lúa đó nhưng mà lúa khác. Những bài hay lúa đó. Hả? Gạo trắng trăng thanh hả? Anh sao sao? Gạo trắng trăng thanh sao? I'm just making excuse to be with them. We are not really, we're just fooling around. Yeah, what? Cái gì? Trong đêm tăng chiến chạy khua hả? Không phải vậy. Phải không? Đi thế nhé. Cái đó là em bên bé quê. Thôi đi về chăng đi. Ngồi Minh Châu vẫn còn cơ lâu. Đường đây sông
His country and he's riding on the buffalo, but he's learning ABC at the same time. And then when he go home, he carry water for his parents and yeah. And he roast some of the potato yams and he loves. It's better than gold, he said something like that. Yeah. And the parents love him very much because he's very diligent. Yeah. And he's only maybe 5 or 10, but he's not weak. He's strong, yes. And he's looking into the future where he can protect his country and his land. That's very cute. The old Vietnamese song is very meaningful, very, very catchy song. Yes. Nowadays, I don't know any new songs. Nowadays, this is similar to American, so you don't need to know Vietnamese song anymore. Yeah, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Ah, yeah, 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 yeah. Whoa, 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 whoa. Yeah, but sometimes I hear a song, I don't hear any word, just whoa, whoa, yeah, yeah. No? Or maybe just one or two sentences, keep repeating all the time, and the rest is easy. Just yeah, yeah, yeah. Whoa, whoa. Nowadays, it's easy to become a musician. Just yeah, yeah. I'm just joking. They make good songs. It's just I don't know. I like old songs. Yeah. Even American English song, I like old songs. Frank Sinatra and all that. Yeah, any song you know? Frank Sinatra? Anybody? Frank Sinatra, Vietnam. Frank Sinatra, nó hát trong đêm trăng. Hát bản Việt Nam mới dễ hát. Dạ, hát bản Việt Nam đó. Việt Nam ra ngoại quốc ta nghe Việt Nam là ta biết bản Việt Nam. Dạ, tại con đi giải trình. Con đường cái quán cũng hay dạ, biết không? Hát sao hòa? Con đường cái quán. Không phải con đường cái quán, có những con đường Việt Nam. Việt Nam. Biết không, biết không? Dạ biết. Rồi, rồi, ai biết thì không biết thôi nha không? Không biết thì đừng hát. Những nẻo đường Việt Nam suốt từ Cà Mau thẳng tới Nam Quang, ôi những nẻo đường Việt Nam, những nẻo đường về đâu ánh chiều chìm sâu bờ lúa. Yêu là yêu không bỏ.
ở bên rồi. Yêu là yêu là yêu những nẻo đường ơi. Yêu là yêu là yêu không bờ bên rồi. Sao còn ai đành tâm chia đường cách đôi. Những nẻo đường Việt Nam suốt từ Cà Mau thẳng tới Nam Quan. Ôi những nẻo đường Việt Nam, những nẻo đường về đâu, ánh chiều chìm sâu bờ lúa thương nhau. Ôi những nẻo đường về đâu. Con đường về thôn vui quá ơi, ta bước trên đồi cao, xóm em ánh trăng soi lối vào, những nẻo đường gặp gỡ duyên nhau. Yêu là yêu là yêu không bờ bến rồi. Yêu là yêu những nẻo đường mới. Yêu là yêu không bờ bến rồi. Sao còn ai đành tâm chia đường cách đôi. Ok. Ready. If only my voice a little better. Bài hát là không ai sư phụ hát thành hay hết. Thank you. I don't try to sing very nice today. I just sing for fun with you. Because sing along is different and sing for fun is different, huh? Hồi đó sư phụ thường thường hát một mình hồi nhỏ đó, thích hát mấy bài. Có nhiều bài hay lắm nha. Sư phụ hát đi. Rồi thích hả? Người Việt Nam hả? Con thấy dư âm là sư phụ hát ở bên Sihu. Và chúng con được xem đĩa, chúng con sang si đó. Sihu, không phải Sihu. Hu hu hu. Bọn con mỗi năm sang đến một lần lại thu được bao nhiêu bài của sư phụ về. Mọi người cứ đến đây tập hát để nhân ngày 12 tháng 5. Tại có quý vị thành tôi mới hát chung với ở nhà mình không có bao giờ hát mấy cái hồi xưa hồi nhỏ vậy hát. Bây giờ ở nhà mình không có hát mấy bài đó. Ở Việt Nam mà thơ hay ha, nhạc hay. Lãng mạn bài gì cũng hay, cái bài mà mấy bài con cóc được cũng hay nữa. Cái bài mà lãng mạn tình tứ lung tung gì đó cũng hay lắm. Cái việc ngày anh xa vắng này kia biết không? Ngày anh xa vắng em không trang điểm đầy. This is a song about a lady, a woman waiting for her lover to come back. And she wrote to him, she said that when you are away, I don't want to put any makeup on. I'm just waiting for you to come back first. Ngày anh xa vắng, em không trang điểm đợi chờ. Những đêm gió lạnh đầu hè, quê phòng u kín tâm tư. Đời chẳng một hai năm, hay là cả đời xuân xanh. Ngày nào đầu ba tuyết sương, vẫn mong tai ngộ một mình. Chàng đi chinh chiến gieo neo rừng xa, là mong
chiến thắng vai mang vòng hoa. Còn em quay sân chăm lo miền quê, cho lúa lên ngôi hai mùa, sống cho tình yêu thế hệ. Ngày anh xa vắng, tóc mây biếng trời lạnh lùng, trắng đêm đôi ngọn đèn tàn. Ah, so sorry. It's beautiful. I could sing, when I'm alone, I sing very nicely. Vì trời làm phong ba, nên đời cửa biển dính ly, lệ rơi nhiều hơn nước mưa, dẫu cho bốn biển chẳng vừa. I forgot. Really, very nice. I know everything. I just forgot now. Cái bài ý sư phụ nói là những cái bài thường thường vậy thôi cũng rất là hay. Tại người Việt Nam có cái hồn á. Những cái bài thì cũng thường thôi, những là nói chuyện tình yêu hai người đó, chia cách thì thôi mà rất là hay không? À, có cái thiền trong đó nữa không? Vì trời làm phong ba, nên đời từ biệt xanh ly, lệ rơi nhiều hơn nước mưa, dẫu cho bốn biển chẳng vừa. Chàng đi chinh chiến gieo neo rừng xa, là mong chiến thắng vai mang bông hoa. Còn em khuya sớm chăm lo miền quê, cho lúa lên ngôi hai mùa, sống cho tình yêu thế hệ. Ngày anh xa vắng, em không trang điểm đợi chờ, trắng đêm gió lạnh đầu hè, khuê phòng u kín tâm tư. Đời chẳng một hai năm, hay là cả đời xuân xanh, ngày nào đầu pha tuyết sương, vẫn mong tai ngộ một mình. À, bây giờ không hay uống quá, thôi em sao. No, really, I love Vietnamese song. I can sing forever. It's very philosophical. It's a love song. It's a sad song, but it's not all the sad, you know. She says she could wait for him 1-2 years or forever until her hair become gray, because he has to go out to defend for the country. She stay home, take care of the fields, and she live on for the love of the generation, of this generation. She is bigger than just the love between man and woman. So even though it's just a normal song, you know, not a holy song like Jesus Christ Superstar or anything, but they put feeling into it. Very nice. Oh, I know so many songs. I love it. When I see the Vietnamese, I can sing forever. When at home, I don't even think about it. Yeah, maybe sometime one of the songs stuck in my head, but that's it, you know, one or two words. Mù hát ra bài Tàu đêm năm cũ thôi. Tàu đêm năm cũ. Tàu xa dần rồi, tôi đến sân ga đường. Okay. If I remember. You can sing so I remember. Người thân thấy. Tôi đến sân ga đưa tiếng người trái linh về đường. Oh, okay. Tàu xa. Tàu xa. Chứ cái bài đó xúc sao, cái bài khúc sau. Trời đêm dần tan, tôi đến sân ga đưa tiễn người trai linh về ngàn. Cầm chắc đôi tay ghi vào đời tâm tư ngày nay. Gió khuya ôi lạnh sao, ướt nhẹ đôi tà áo. Sao?
you don't seem to anybody remember. The mother behind her, you don't remember all this? Can you come here, sing? A little bit. A little bit. Can you come? Oh, you have microphone? Why don't you sing for me? Biết bài Giá Từ Đà Lạt không? Tôi giá từ em nhé. À, con dạ. Biết nhưng mà con cũng không biết. Đà Lạt ơi, tôi giá từ em nhé. But I don't have the voice, that's the problem. I don't know why. Ôi Lâm Viên, ôi tháng cao đồi xa. Ôi bơ vơ, nghe suối vắng dậy lầy. Có nghe gương trẻ hẹn về trong bước ai đi. Đà Lạt ơi, ôi dạ từ em nhé. Ôi hương hoa, ôi ngát môi đào thơm. Ôi bơ vơ, nghe tiếng lòng nức nở. Có ai cánh trẻ mộng về cho thắm duyên mơ. Hồi nhớ chút chút. Vậy mà cũng chịu nữa. I don't sing very well, but I like. It's just an excuse to sit with them because I don't know what to say anymore. So it's just, passing time. Because I don't see them long time, and probably long time they won't see me. And we Vietnamese have a little bond because of the music. Yeah. If we cannot say anything, then just keep singing. I have so many musical sheets, yeah, books. I run around all the time. I don't remember where I put it anymore. Even if I do, it's 1,000 miles from here, or in another country. I cannot take it. And I don't have my mandolin. I don't have anything. Just run with a pair of clothes on my body, mostly like that. Because nowadays, I don't sing, I don't listen to music, I don't do anything like that. Just when you came here, suddenly I feel like singing a little bit. Then I forget all the song. I want to sing, but I don't remember. If you know some song you like, maybe I know it. Một, hai hay là ba? Hù. Khó quá hả? Anh bảy có mà buồn nữa. À ok, rồi mấy người hát đi. Cái đó chưa? Mấy người hát đi. Hát thì bà không biết đấy. Bà biết cái đề thôi. Còn phần còn lại mấy người. Hả? Giám đốc thôi, biết cái đề thôi. Trong đêm trăng tiếng chảy cua, ta hát vang trong đêm trường mênh mang. Ai đang say chạy buông lơi, nghe tiếng vơi tiếng bầy, nghe tiếng vơi tiếng bầy. Ai đang đi trên đường về, ai lắng nghe muôn câu hò đê mê. Đâu đây em, dù trời kia anh vẫn đưa em về, anh vẫn đưa em về. Muôn câu hò trong đêm dài, chiều hôm nay đang mãi say theo tiếng chảy. Ôi em ơi, già trắng côi này. Ôi núi dân mà lớn mạnh. Ôi nước nhà tinh lại quang vinh. Ai buồn trăng, ai lắng nghe muôn câu hò thanh thang. Cô đây em, dù trời kia anh vẫn đưa em về, anh vẫn đưa em về. Muôn câu hò hò khoan đang mãi vang trong đêm dài, gái trai làng chiều hôm nay đang mãi say theo tiếng chảy. Hò em ơi, gạo trắng như ngà. Hò lớn mạnh, ơi, nước nhà mà bình lặng.
Hiểu chưa bà Cúc? This is a folk song about the boy who tell the girl that he said tonight that the moon is full, yeah, and the people in the village are thrusting the rice, yeah, and they're singing together while they're doing that, and then please come and join me, and even if when it's so late in the night, I will bring you home. Yeah. Các bài giống giống á. Có cái bài giống giống này nè. Biết rồi, biết rồi. Không, không có cái bài giống cái này nữa. Hả? Cũng giống giống của Trăng. Trăng lượng sư gọi hả không? How do you sing that? Trăng lượng sư gọi. Hả? Có biết cái đề không mà ngồi đó hả? Thấy không? Tân rụng xuống cầu hả? À? Hát sao? Bà già kia. Dạ vậy bà, hồi đầy vừa nói hát cái bản mà trăng rụng xuống cầu, trong đêm trăng tiên chạy. Cái đó là hát ngủ hả? À, bà ngủ hả? À? Bà thế giới năm huyền. Dạ nói khúc ca ngày mùa. Nói lộ. Dạ khúc ca ngày mùa. À, đúng rồi bà đó. Hay đó. Hát sao? Kìa thôn quê dưới trăng vàng bạc. Ok ok. Trăng trăng chiếu hoa làng xưa xa. Hồn quê bao khúc ca gần đời. Chiếu hồn quê bao khúc ca gần nên chúng ta cùng mùa hát ước mong sao lúa hai mùa thơm ngát lúa về mang bao quốc gia yêu đời lúa về mang bao quốc gia yêu đời lúa lên trôi qua trôi mãi trong chiều ta tiếng kia buồn em qua hồn nhắc ngay theo tiếng gió đưa nhịp nhàng cười thơ ngây mịt mùng đêm thâu trăng vàng chênh chênh bóng đứng xa rằng che tiếng hai hò chợt từng xa đưa hò đưa hò đưa hò đưa này anh em ơi xa cho thật đều xa cho thật nhanh xa cho kéo kéo chân hay phải rồi hò con tiếng chảy của bác mãi trong đêm dài tiếng chảy của bác mãi trong đêm dài cười lên đi trăng sắp tàn bóng xế hát lên đi để vui lòng nhân thế để đồng xanh vui khúc ca ngày mùa để đồng xanh vui khúc ca ngày mùa. Oh I love the song. Lỡ lên trôi qua trôi mãi trong chiều đa tiếng đi buồn em ta tiếng gió đưa nhịp nhàng tiếng cười thơ ngây hò là hò đơ hò lời hò lơ này anh em ơi ra cho thật đều ra cho thật nhanh ra cho vai rồi con họ con tiếng chảy của bác mãi trong đêm dài cười lên đi trăng sắp tàn bóng xế hát lên đi để nuôi lòng nhân thế để đồng xanh vui khúc ca ngày mùa để đồng xanh vui khúc ca ngày mùa. Oh, I love it. I love this song. Okay, next time when you, the Vietnamese, come, you bring all this kind of song for me, okay? And no, and translate it into English so that our brother, your brother and sister understand the meaning. And also print out phonetics so they can also sing along, okay? Yes. Otherwise, it's always you and me. Okay.
Why, you know what song, right? You know what song I like, yeah? You collect them, and you print it out, and you print it, and you translate well in English, yeah? And you make phonetic at the same time, yeah? Yeah. Hiểu không? Mình làm phiên âm và phiên dịch đó. Cho mấy người kia họ nghe, tại họ thích đó, cảm động. I'm sorry, it's such a beautiful, I don't translate very well. Biết rồi, bà nói gì mà cười vậy? Em đâu? Biết rồi. I wanted to remember something. Có bài kiểu trường công dân mà sư phụ thích lắm rồi. Tự nhiên quên mất cái bài. Cái bài gì dễ mà tự nhiên quên. I like that song. Có nhớ những bài Trịnh Công Sơn nói hai ba bài thôi. Mưa hồng, nắng, tên rồi. Không, còn gì nữa? Không, biết rồi. Biển nhớ. Diễm xưa. Biết rồi. Biết rồi. Không bài bài đó. No, it's not that one. Not that one. Nói tiếp đi. Nhớ. Nhớ bài nào nói tiếp. Không. Con ngựa lại thôi người đi, không biết. Không, bài này trung lập, không có buồn. Bài tình ca nhưng mà rất là nhẹ nhàng. Nhớ không được, tức quá. Nhớ không được thôi dẹp hả? Rain check hả? Bài nó hơi lạ lắm. Khi mà nó có hồ hồ vậy đó. Không phải. I don't think so. Let me think. Mai em về trời mưa không em, nắng có hồng bằng mưa. Không phải bài đó. Ta nghe từng giọt lệ rơi xuống thành hồ nước long lanh. Không phải. I love that song. Ok, thôi nói bài khác đi. You're tired? You want to go sleep? No. Đúng rồi, bài đó. Bài đó. Làm bây giờ mình mới ngậm. Tưởng đâu quên, tôi ngậm kẹo, bây giờ nhớ lại. Mới ngậm kẹo nó nhớ rồi. Thấy ngồi qua không chịu nhớ, tưởng đâu không ai nhớ. Mình ăn kẹo nó mới nhớ. Mùa xuân yêu em đồi núi thanh thang, hồ nước long lanh ngàn cánh vàng. Ngày ta yêu em đồi núi thanh xuân, chờ đến thu sang rồi sẽ tàn. Bàn chân đi qua, người về bỗng nhớ. Từng đêm nghe gió ru ơ. Mặt đất nam u, ngày tháng hoang vu, chợt thấy em qua giờ bóng cờ. Ngày ta yêu nhau, màu lá thanh xuân. Không phải. Hát rồi. Tại mấy người đông quá, tôi đông quá. Tôi khớp nha. Em khớp nha.
I said too many people. I'm kind of shy and scared, and I forgot everything. It's a lovely song, eh? Yeah. It's a, I told you, it's a love song, but it's very, very light, very, yeah, it's more depressing, eh? Yeah, yeah, beautiful. Ah, đang chim bên trong, đúng rồi. Mặt đã tăm u, ngày tháng hoang vu, chợt thấy em qua ra bóng cờ. It's beautiful song. Then in the springtime, I am in love with you. And then I see mountain and hills are so vast. Yeah, right. And then because I love you, everything becomes spring. Something, right? Yeah, but I cannot really translate it. It's too beautiful. It's not in a mundane language. This is really a celestial song. So beautiful. Yeah. I love this song so much. I really do. More than Yim Sư or more than any other song. It's not wailing, whining. It's just talking very light. You know, the love is just so easy, yeah? Even though it's not very happy, but it's very easy. It's just soaring like birds on the cloud. It's just no whining, complaining, nothing. Just love as it is, no? No blaming, no sorry, no regret, nothing. It's so beautifully expressed. No? And then just like whenever the earth was kind of dark and the forest was very cũng dark, also dark, something like that. But no, very wild and deserted. Yes, but then you came, and then I saw like flags everywhere dancing. You know, the flags were dancing. Yeah, and then what else? And then when we love each other, all the forest and the mountain were singing. Đâu đưa đây? Đâu vậy? Ở trong đó làm sao? Coi được không? Coi được không? Ở đâu tìm qua vậy? Mới tìm đây hả? Trời giỏi quá vậy. Ai biết hai không hai kia tôi? Ô bây giờ làm sao nào đây? Mất rồi. Bà không có biết cái này đâu, làm cho bà đi. Trời. Ôi. Was that iPhone? Yeah. Yeah. Kéo. Okay. Mùa xuân yêu em đồi núi thanh thang. Hồ nước long lanh ngàn cánh vàng. Ngày ta yêu em màu lá thanh xuân. Chờ đến thu sang rồi hãy tàn. Đàn chim bên sông chiều chiều rung cánh. Người ngồi trên bến nhớ mênh màng. Mặt đã đâm u. I cannot do internet and and sing at the same time. I feel so modernized. Just goes the finger up and down. Singing by the finger. My God. Your master is very low tech. If I do too fast, it doesn't work, so I'm nervous, you know. Oh, stay. Oh, yeah. It not just go up, it goes sideways. It might lose some, you know. I don't have a very peak voice today, but I just sing for you, for fun, eh? Excuse just for you to stay around with me. Otherwise, my voice you cannot sell for 10 cents. Mặt đất âm u, ngày tháng hoang vu. I feel like I don't have a voice.
Yeah, thank you, but I feel like I don't have enough, you know, this energy. Mặt đất âm u, ngày tháng hoang vu. Chợt thấy em qua giữa bóng cờ. Nhìn ra quanh đây, đồi núi reo ca. Chờ nắng lên thưa, rồi hãy về. Bàn chân đi qua, người về bỗng nhớ. Từng đêm, nghe gió rùa. La la la, la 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 la. La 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 la. Mặt đất âm u, ngày tháng hoang vu. Chợt thấy em qua giữa bóng cờ. Nhìn ra quanh đây đôi người dân cả. Chờ nắng lên thưa rồi hãy về. Chân đi qua người về bóng nhớ. Từng đêm nghe gió rùa. La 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 la. Wow, so proud. At least, huh? At least I don't have a voice. Will I make you laugh? Lovely song, huh? I really like that song very much. I like that more than other songs. I know many other songs too, nè. Yeah. Biển nhớ gì đó ha, lung tung quá hả? Biển nhớ rừng thương lung tung quá hả? Thích bài này á, không biết tại sao. Hạt bụi nào cũng hay nữa hả? Cái bài nãy mình hát là Người về bỗng nhớ. Cái đề nó là Người về bỗng nhớ. À. Có nhiều bài cũng hay nhưng mà họ không thích được. Biển nhớ hay sao? Ngày mai em đi, biển nhớ tên em gọi về. Không phải vậy đâu. Mai in hả? Đâu biết in đâu. À, internet mà hả? Trời giỏi quá rồi trời. Yeah. À, tối mai hả? À, in hết mấy cái bài nào mình thích đó, mà chị hai biết hát thì đừng in cái mấy bài mới bà không biết gì hết. Tại lâu quá không có nghe nhạc, không có nghe radio, không có nhạc mới gì nữa. Ok. In hết rồi thì ha. Rồi in. I get tomorrow. They will get it from internet. And if you guys stay, we can sing together. Huh? Tối nay chứ đâu phải tối mai nữa. Bây giờ đã là ngày nay rồi, 6 giờ rồi. Một lát nữa ra làm, ok. Very good. Ok. I don't know why when I see the Vietnamese, I love to sing. At home, I don't even care. I have iPod, you know, I don't... iPad, you know, iPod. Pot, pot. iPad, yeah. I have a pot or pen, but I don't ever listen, yeah, because I concentrate very much on meditation. I don't listen to any music, nothing at all. Even my favorite song, I never even think about it. When they come here, they infect me with their... The Vietnamese, everybody loves to sing, just like the Spanish people. Everybody. So we have something in common, eh? Yeah. Okay, thôi hả nhá? Yeah. Hát nửa bài đủ rồi nhá. Hát tiếp đi sư phụ. Tiếp đi nữa. In ra đi rồi coi tính sao nhá. Trời. Lẽ ra là bà đi về sớm rồi. Nhưng mà tại quý vị ở đây sao bà ở tới bây giờ đó. My verdict is this videotape has no musical quality, but some comical quality, yes. As long as you're happy, it's okay. You can see my voice.
I was singing with you, not Polish boy, just singing, just for raw, for fun. Yeah. No, it's not. It's not really good. I know that. Dù hát mà ngâm lên cái động đầu tay chân á. Hát rồi giờ sao còn nhỉ? Miracle, huh? Yeah. Miracles happen. Thank you, you guys. Tonight, maybe if I'm coming back, they're printing all this song with the phonetic and all everything of all the Westerners can sing together, huh? At least the SMTV team. Sure. How many SMTV present? It's good. Oh, wow, a lot, huh? Mấy người lại cooking chứ đâu phải. They cook for SMTV, hả? So many like that? Still? Okay, good. Có hòa ở đâu là mấy người đâu? Đi theo hết hả? Wow. Cái là lãnh thủ cấp cao hả? I want to stay with you forever. I don't know why. Maybe because you want to stay with me forever. Because you want to stay with me forever, or I want to stay with you. Các con gà trước hay là cái trước? Cảm ơn sư phụ. Cảm ơn sư phụ. Cảm ơn sư phụ. I don't want to leave you, bye. What could you do? Just sit here and sing nonsense. And not even sing, just... Tất cả chuyện... Mấy người kể chuyện hả? Kể chuyện vui. Yeah, I don't feel tired or anything, just for anything. Okay? Yeah. Very many hours extra already. Yeah. Đâu cũng phải là hát serious đâu ha, chơi cho vui đừng cho mấy người ngồi dòm cho nó đáng đồng tiền bắt gặp. Sáng rồi.